Cá mới mua về chết sau 24 giờ. Mình tin rất nhiều anh em đã từng gặp cảnh này rồi. Và cái cảm giác đầu tiên nó khó chịu lắm. Tự hỏi trong đầu là ủa mình làm sai chỗ nào? Hay mình nuôi cá dở? Hay mình không có tay nuôi cá? Nhưng mình nói thẳng luôn cho anh em yên tâm về một chuyện này. Lỗi không phải ở bạn đâu. Vấn đề là nếu mình không hiểu cho đúng cái nguyên nhân thật sự thì lần sau mua cá rồi lần sau nữa anh em sẽ gặp lại y chang vậy thôi. Dù có đổi xốp, đổi loại cá hay đổi hồ đi nữa. Nhiều người hay nói cá chết là do thùng nước sai cách. Nghe tới đây anh em thấy bị cấn liền. Nghĩ trong đầu, ủa thùng nước sai thì chẳng phải là lỗi của mình sao? Nhưng nói cho đúng thì không phải vậy. Không phải anh em làm ẩu, cũng không phải anh em coi thường cái con cá của mình, mà là anh em đang làm theo những gì mình biết, trong khi chưa từng coi ai chỉ cách anh em thùng nước cho đúng ngay từ đầu. Thực tế luôn, rất nhiều người nghĩ thùng nước là treo bịch cá lên hồ chừng 5-10 phút rồi thả ra. Mình cũng từng làm như vậy hồi mới chơi, nhưng sau này nuôi nhiều, thấy nhiều hồ cá chết quá rồi mới nhận ra treo bịch như vậy chỉ là cân bằng nhiệt độ thôi, chứ chưa phải là thùng nước đúng nghĩa. Và thùng nước không phải là chỉ có một bước, mà là 3 chuyện khác nhau xảy ra cùng một lúc. Thiếu một trong 3 thì cá vẫn có thể chết như thường nha. Chuyện đầu tiên là thuần nhiệt độ. Cái này thì đa số anh em biết rồi. Nước trong bịch cá và nước hồ ở nhà rất hiếm khi nào mà giống nhau hoàn toàn. Thả cá ra liền là sẽ sốc nóng, sốc lạnh ngay. Cho nên treo bịch lên hồ là để nước trong bịch và nước trong hồ bằng nhiệt với nhau. Cái này đa số mọi người đều làm đúng. Nhưng cái làm cá chết nhiều nhất lại nằm ở chuyện thứ hai. Đó là thuần nước, thuần môi trường sống. Anh em để ý kỹ sẽ thấy nước trong bịch cá và nước trong hồ của mình là hai thế giới khác nhau hoàn toàn. Khác pH, khác khoáng, khác vi sinh và khác từ cái môi trường mà con cá đang quen sống. Có những hồ nhìn nước trong veo, nhìn rất sạch, test cũng không ra vấn đề gì, nhưng cứ thả cá mới vô là vài tiếng sau đứng im, rụt vây, có con thì chết mà không hiểu lý do tại sao. Cái đó không phải là do nước dơ, cũng không phải là do anh em nuôi sai, mà là con cá bị sốc nước. Nó giống như mình đang quen sống ở một nơi, tự nhiên bị đẩy qua một chỗ khác trong vài giây. Cơ thể không kịp thích nghi thì nó không chịu nổi. Cho nên cá cần được làm quen từ từ. Mình nhỏ nước trong hồ vào bịch từng chút một để con cá có thời gian thích nghi, chứ không phải ép nó đổi môi trường trong một cái chớp mắt đâu nha. Và nói thiệt luôn, đây là chỗ mà rất nhiều anh em nuôi cá, kể cả người nuôi lâu, chưa từng được ai chỉ cho đàng hoàng. Và chuyện thứ ba, và cũng là chuyện hay bị bỏ qua nhất, đó là thùng stress cho cá. Trước khi cá về tới tay anh em, con cá nó đã mệt sẵn rồi. Mệt từ trại, mệt từ lúc vận chuyển, mệt khi bị nhốt trong bịch chật, thiếu oxy. Về tới nhà mình mà bật đèn sáng liền, cho ăn liền, hoặc làm cá bị giật mình thêm nữa thì nó không có thời gian hồi sức. Nhiều con cá nhìn bên ngoài vẫn bơi khỏe, nhưng bên trong đã đuối rồi, chỉ cần thêm một cú sốc nữa là nó đi luôn nha. Cho nên sau khi thả cá, tắt đèn đi để cá nó yên tĩnh nghỉ ngơi và đừng cho ăn liền. Ở trại mình thì thường cho cá nhịn đói 2 ngày sau khi mà cá nó về trại mình nha. Nhiều anh em hỏi mình, ủa sao có con nhìn khỏe dữ lắm mà về cái chết liền vậy anh? Mình nói thật là vì con cá nó đã yếu từ trước khi anh em chạm tay vào nó rồi. Nó đi qua từ trại, qua xốp, rồi từ xốp tới tay người nuôi, nằm trong bịch lâu, thiếu oxy, hoặc là có thể là bị nhốt trong đó khá là đông. Nước trong bịch bị dơ nữa thì nhìn bên ngoài thì không thấy, nhưng cơ thể nó đã mệt sẵn. Thêm một chuyện nữa mình cũng muốn nói luôn, là ở nhiều xốp cá về là bán liền, chưa kịp hồi sức đủ, chưa cách ly, chưa ổn định nước và chưa kiểm tra kỹ cái đàn cá của mình thì cứ để chung với nhau như vậy thì chỉ cần một con bệnh thì nó cũng sẽ lây cho những cái con còn lại. Cho dù anh em không vớt cái con bệnh đó về nhà, nhưng mà nó cũng đã bị lây từ trong hồ rồi, thì về nhà là nó sẽ yếu dần nha. Thật ra mình nói luôn cho anh em hiểu thế này, không có ai nuôi cá mà cá không từng bệnh. Quan trọng là người nuôi đặt cái tâm ở đâu. Ở trại mình mỗi lần lựa cá gửi đi cho anh em, mình quan sát rất kỹ từng bầy. Nếu thấy bầy nào có dấu hiệu không ổn, dù là rất nhẹ thôi, mình không vớt bầy đó gửi đi mà đổi sang bầy khác cho yên tâm. Tại vì mình nghĩ đơn giản thế này, một con cá đang có dấu hiệu thì chưa chắc mình dưỡng nó đã sống được 100%. Mà mình cố gửi đi cho khách thì trong lúc vận chuyển hoặc là lúc vừa về tới hồ của anh em khả năng nó chết rất là cao. Mà cá chết như vậy thì người buồn nhất không phải chỉ có khách, mà là người gửi cá. Cuối cùng mình nói lại cách thùng nước đơn giản nhất cho anh em nhớ. Khi đem cá về đừng thả ra liền, treo bịch lên hồ khoảng 10 phút cho cân bằng nhiệt độ. Sau đó nhỏ nước trong hồ vào bịch từ từ, thùng khoảng 5 đến 6 tiếng. Sau đó thả cá ra và ngày hôm đó là mình sẽ tắt đèn luôn.
để cá không bị hoảng và không bị stress, và để cá nhịn đói 2 ngày. Phần lớn vấn đề xảy ra trước khi cá về tới tay anh em, phần còn lại là cách mình thuần nước nha. Cho nên nếu cá mới mua về chết nhanh, đừng tự trách mình. Sai vì thiếu hướng dẫn thì không phải lỗi, chỉ cần anh em làm đúng từ đầu là anh em đã cứu được rất nhiều con cá rồi.